Hello, hello. Cô chào các bạn nhỏ nhé. Chúng ta sẽ cùng nhau ôn tập lại nội dung bài trước nào. Hôm nay cô giáo gửi cho các bạn bản đẹp hơn vì hôm trước cái laptop của cô giáo không ghi được âm. Okay, now let's listen and repeat after me. Các em nghe và nhắc lại cùng cô nội dung bài nhé. Dress, dress. This is an orange dress. This is an orange dress. Shirt, shirt, shirt. This is a purple shirt. This is a purple shirt. Shorts, shorts, shorts. These are brown shorts. These are brown shorts. Socks, socks, socks. These are green socks. These are green socks. Pants, pants, pants. These are brown pants. These are brown pants. Chúng ta cùng nhau ôn tập mẫu câu. What do you want? What do you want? Đối với câu hỏi này ở trên lớp chúng ta có hai cách trả lời ạ. I want a dress. I want a dress. Các bạn có thể thay từ a dress bằng các từ khác như a t-shirt, a hat, hay là a coat hoặc a jacket. I want some pants. I want some pants. Các bạn có thể thay từ pants bằng các từ như shorts hoặc socks các bạn đã học ạ. Now, listen and repeat one more time. What do you want? I want a dress. What do you want? I want some pants. Cô cho chúng ta cùng luyện lại cái phần câu chuyện nhé. At the store. At the store. I want some new clothes. I want some new clothes. Me too. What do you want? I want some pants. Okay. What else do you want? I want a shirt. Oh, I see some over there. How about you, Lucy? What do you want? I want a dress. Good idea. Good idea. What else do you want? I want some socks. Okay, I'm ready to go. Các bạn lưu ý cách phát âm của các từ what else, good idea, over there, new clothes. Ok. Các bạn luyện đọc và chép lại nội dung bài hội thoại giữa bạn Jill và bạn Lucy của giáo nhé. Các cụm từ và nội dung bài cô giáo đã giải thích trên lớp rồi đúng không ạ? Ở đây ạ, cô giáo nói lại này. At the store là tại cửa hàng. Bạn Jill nói rằng I want some new clothes. Tớ cần một vài món quần áo mới. Lucy nói rằng me too. Tớ cũng vậy. What do you want? Vậy cậu cần gì? Lucy hỏi Jill rằng cậu cần gì? Jill trả lời ạ, I want some pants. Tớ cần một vài chiếc quần dài. Ok, được thôi. Lucy hỏi tiếp Jill, what else do you want? Bạn cần thứ gì khác nữa không? Jill trả lời ạ, I want a shirt. Tớ còn muốn một chiếc áo sơ gì ạ? Sơ mi nữa cơ. Oh, I see some over there. Oh, tớ nhìn thấy vài cái ở đằng kia rồi. How about you, Lucy? Thế còn bạn thì sao, Lucy? What do you want? Bạn muốn gì nào? I want a dress. Tớ muốn một chiếc gì ạ? Một chiếc váy. Good idea. Một ý kiến hay đấy. What else do you want? Cậu còn muốn cái gì khác nữa không? I want some socks. Tớ còn muốn vài cái tất nữa cơ. Okay, I'm ready to go. Oh, được rồi, tớ đã sẵn sàng đi rồi nào. Ok, đó là nội dung bài hội thoại ạ.
Các em xem lại video nhiều lần và chúng ta ôn tập lại cách phát âm các từ nhé. Goodbye guys.